ngón đòn hiểm ác của thương lái Trung Quốc khiến nông dân Việt Nam điêu đứng. Biết về những vụ tận thu nông sản Việt lạ lùng của thương lái Trung Quốc, nhưng liệu bạn đã biết đến điều kinh hoàng xảy ra sau đó? Video này sẽ cho các bạn thấy rõ thảm cảnh của nông nghiệp Việt Nam sau sự biến mất của thương lái Trung Quốc. Hãy xem đến cuối video để nắm thóp những ngón đòn hiểm ác đó là gì bạn nhé. Nông nghiệp 4 xin chào các bạn. Hãy ủng hộ chúng mình bằng cách nhấn vào nút đăng ký kênh. Đó là động lực để chúng mình ra mắt các video chất lượng hơn nữa trong tương lai đấy. Nhiều năm trở lại đây, người dân Việt Nam đã nằm lòng những câu chuyện xoay quanh việc tận thu nông sản Việt một cách rất khó hiểu của người Trung Quốc. Đã có thời thương lái Trung Quốc đi khắp các chợ vùng quê Việt Nam thu mua rễ hồi. Ngay sau đó, một chiến dịch triệt phá rừng hồi, một dược liệu quý hiếm của Việt Nam đã diễn ra. Chỉ số ít người biết đến một sự thật và rồi lạnh sống lưng. Việt Nam và Trung Quốc là hai nước duy nhất trên thế giới may mắn sở hữu cây hồi. Nếu cây hồi Việt bị phá hủy hết, nghiễm nhiên Trung Quốc sẽ độc chiếm thị trường béo bở này. Không những thế, những năm 90 của thế kỷ trước, khi ốc bươu vàng được nhập khẩu từ Trung Quốc vào Việt Nam, người ta chỉ biết đến nó như một nguồn thực phẩm mới, thậm chí là một phương pháp làm giàu. Chỉ đến khi dịch ốc bươu vàng bùng phát trên toàn quốc, những cánh đồng bị tàn phá dưới miệng ốc thì chúng ta mới thấy thâm ý của những hành động này. Bạn đã từng biết đến phi vụ nào tương tự xảy ra ngay cạnh bạn? Hãy comment xuống dưới cho mọi người cùng biết nhé! Và để góp vui, Nông nghiệp 4 sẽ cùng bạn điểm lại 6 thương vụ kỳ quái của thương lái Trung Quốc đã phá tan nền nông nghiệp Việt Nam và cuộc sống nông dân Việt như thế nào. 1. Trung Quốc mua mèo khiến đại dịch chuột hoành hành năm 1997. Đại dịch chuột kinh hoàng nhất trong lịch sử đã diễn ra ở Việt Nam vào những năm 1997, 1998. Khi đó Trung Quốc ráo riết thu mua mèo với giá cao. Người dân Việt Nam lùng sục khắp các thôn bản, ngõ ngách, nhà nào có mèo là mua về để bán sang Trung Quốc. Thậm chí dân mình còn tự ăn cắp mèo của nhà hàng xóm đem bán. Tình trạng bắt trộm mèo trong dân diễn ra khá phổ biến. Đời sống của bà con xóm làng được phen xáo trộn, điên đảo khi người này nghi ngờ người kia. Chỉ sau một khoảng thời gian ngắn, toàn miền Bắc Việt Nam đã thưa vắng bóng dáng mèo. Giống mèo ta cạn kiệt trên thị trường. Đó là một trong những nguyên nhân khiến đại dịch chuột bắt đầu hoành hành. Người dân phải mua bả chuột để bẫy nhưng cũng không đạt hiệu quả như mong muốn. Mùa màng thất bát, lúa gạo trong nhà bị chuột chén sạch. Cơn khát diệt chuột chưa bao giờ cháy bỏng đến mức ấy. Mãi tới năm 1999, khi trại mèo công nghiệp đầu tiên tại miền Bắc ra đời, các giống mèo bắt đầu lan rộng, đại dịch chuột đã giảm đi trông thấy. 2. Thu mua móng trâu, tan hoang sức kéo của nông dân. Khoảng năm 2003-2004, đồn biên phòng Trà Lĩnh phục bắt đối tượng buôn lậu nguy hiểm. Khi bắt được đối tượng, mở mấy bao tải tang vật để kiểm đếm, lập biên bản. Cả tổ công tác, từ sĩ quan đến chiến sĩ, xuất phát từ con nhà nông dân, từ đồng bằng đến miền núi, đều nghiến răng kèn kẹt khi thấy những móng trâu vẫn còn thâm máu, vỡ vụn xương. Thương lái Trung Quốc ráo riết về các chợ nông thôn Việt Nam thu mua móng trâu với giá rất cao. Thậm chí những cái móng từ 4 chân của một con trâu được họ mua với giá hơn hẳn một con trâu. Thế là nông dân Việt Nam đua nhau giết trâu lấy móng, cho dù thịt trâu có phải bán đổ bán tháo vẫn cứ là lời. Cái gọi là chính sách thu mua của Trung Quốc hồi ấy hướng vào mặt hàng móng trâu khiến không biết bao nhiêu con trâu đang tuổi cày kéo phải tập tễnh lê lết và sau đó biến thành các món trâu khô, trâu xào rau muống, trâu kho. Bởi ban đêm, kẻ gian lẻn vào chuồng, giơ dao quắm, dao dựa phang thẳng vào chân, chặt móng. Và chỉ một thời gian rất ngắn, chính sách này đã triệt phá khá lớn sức kéo của nông dân nghèo Việt Nam. 3. Nông dân vàng mặt vì nạn chè vàng. Cách đây 10 năm, các tỉnh Hà Giang, Lào Cai, Thái Nguyên xôn xao về việc thương nhân Trung Quốc đi thu gom không chỉ là chè khô mà cả búp chè tươi, chè héo và dụng cụ chế biến thô của Việt Nam mang về chế biến. Tình trạng thu mua này dẫn đến việc giá chè được đẩy lên cao bất thường, từ 15.000 lên 25.000 đồng 1 kg, rồi lên 75.000, 90.000 đồng 1 kg. Cây chè vì thế mà bị vặt vô tội vạ, còn các nhà máy trong nước thì điêu đứng vì không có nguồn nguyên liệu chế biến. Khi giá chè vàng được đẩy lên bất thường, chỉ sau một thời gian ngắn đã bắt đầu giảm và trở lại như trước. Phía Trung Quốc từ chối mua các loại chè vàng. Do vậy, tại các cửa khẩu còn tồn đọng từ 5.000 đến 7.000 tấn chè khô. Bà con nông dân chưa kịp vui mừng vì giá chè cao, nay đã phải đối mặt với tình trạng thua lỗ do chè vàng ế ẩm. Hậu quả nhãn tiền của nạn chè vàng là cây chè bị khai thác cạn kiệt, chất lượng ngày càng kém do thu hái không đúng quy trình kỹ thuật. Doanh nghiệp chế biến chè Việt Nam thì lao đao vì thiếu nguyên liệu trầm trọng sau vụ tận thu chè vàng của Trung Quốc. Uy tín chè Việt Nam cũng bị ảnh hưởng, mà biểu hiện rõ nhất là có doanh nghiệp nước ngoài đã quay lưng với chè Việt.
Thậm chí một công ty nước ngoài đã kiện công ty chè Sông Lô và công ty chè Nghệ An vì phá vỡ hợp đồng do thiếu nguyên liệu để rau. Lúc này người nông dân mới té ngửa phát hiện âm mưu thâm độc của Trung Quốc, nhưng đã quá muộn mất rồi. 4. Ồ ạt vớt rong mơ, người Việt tự hủy diệt nguồn lợi thủy sản. Năm 2009, phong trào ồ ạt đi vớt rong mơ bán cho Trung Quốc với giá 4.500 đồng 1 kg đã nở rộ ở một số tỉnh ven biển như Quảng Nam, Quảng Ngãi. Không ai biết Trung Quốc mua hàng này về làm gì và thực sự giá trị thế nào, chỉ biết với giá mua hiện nay, người đi vớt lẫn người đi gom hàng đều sống khỏe. Cây rong mơ thường sống bám vào rạn san hô, vốn là chỗ trú ẩn, kiếm ăn, sinh đẻ của nhiều loại thủy sản. Đến tháng 5 và tháng 6 hàng năm, cây rong mơ già đi, phủ tràn lên mặt biển. Lúc này đi vớt rong là được sản lượng cao nhất, lại làm sạch biển, tránh cho tàu bè qua lại không bị gặp nguy hiểm vì cuốn rong vào chân vịt. Nhưng do ham muốn kiếm tiền nhiều, bà con đã đổ ra biển vớt rong từ tháng 4, thậm chí tháng 3. Để có rong, họ lặn xuống rạn, bứt đứt từng búi rong, cũng đồng thời giật vỡ đổ những tảng san hô. Nhiều người vớt rong thú nhận, để có thể bứt rong, họ phải đạp chân lên san hô, không tránh khỏi làm sụp đổ rạn san hô, phá vỡ nơi cư trú của tôm cá. Tình trạng này đã làm môi trường biển ven bờ bị tàn phá, rạn san hô bị phá hủy, các loài hải sản trở nên khan hiếm. Nhiều người than phiền, vài ba năm trước, một đêm đi ven bờ cũng kiếm được vài trăm, vài chục ký cá kình, cá chuồn gành. Nhưng đến nay, hầu như những loại cá này đã biến sạch, không còn một con. Với việc thách giá cao, thương lái Trung Quốc khiến bà con ngư dân tự ra tay hủy diệt nguồn hải sản ven bờ. 5. Trung Quốc dụ dỗ người Việt bán dược liệu quý, rẻ như bán khoai. Kỳ khôi nhất là chuyện người Trung Quốc sang Lào Cai thu mua khoai lang núi. Họ cầm theo một loại củ có thân ngoằn ngoèo như con rắn, mỗi đốt thân dài chừng nửa cm sang Lào Cai, gặp đồng bào Hơ Mông. Những người leo núi rất khỏe và đề nghị đồng bào tìm cho họ những cây giống như thế. Họ bảo rằng họ cần thu mua những củ khoai lang núi này để ăn chống đói. Thế là đồng bào ầm ầm đi vào rừng Hoàng Liên Sơn, đào bới không biết bao nhiêu khoai lang núi, hết tấn nọ đến tấn kia bán cho người ta. Lúc đầu giá mỗi kg khoai lang núi chỉ vài chục ngàn, rồi tăng lên vài trăm ngàn đồng. Khi người Trung Quốc nâng giá khoai lang núi lên vài triệu 1 kg thì có bói cũng chả tìm ra củ nào nữa. Đến khi người dân ở Lào Cai biết công dụng và giá trị của cây cỏ nhung thì loài cây này đã gần như tuyệt diệt. Qua tìm hiểu mới vỡ lẽ ra rằng cái củ mà đám con buôn người Trung Quốc nói với đồng bào Hơ Mông là khoai lang núi thực ra là thiết trúc nhân sâm. Đây là một loại sâm mà thân có đốt như cây trúc nhưng đốt rất ngắn. Mỗi năm cây sâm này chỉ ra một đốt. Đồng bào ta đã hăng hái nhổ những củ sâm có tuổi hàng trăm năm trời, quý ngang sâm Ngọc Linh và sâm Triều Tiên, bán cho người Trung Quốc. Bán cho người Trung Quốc rẻ như bán khoai. 6. Cơn sốt đỉa, thoát nghèo hay hiểm họa. Gần đây nhất, vào khoảng tháng 4 năm 2011, câu chuyện buôn bán đỉa sang Trung Quốc kiếm bạc triệu khiến dư luận sửng sốt. Còn các nhà khoa học, các chuyên gia cảnh báo rằng nếu phong trào này lan rộng, hậu quả sẽ khó lường. Khắp các tỉnh như Lào Cai, Hải Phòng, Hải Dương, Hưng Yên rộ lên cơn sốt đỉa. Trên các trang mạng, không ít người giao mua với giá 10.000 đồng một con. Nông dân ở huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình cho hay: tôi thấy đi bắt đỉa đem bán, thu nhập còn gấp mấy lần so với việc hì hục làm mấy xào ruộng. Nếu thương lái thu mua cần số lượng lớn và đảm bảo thu mua dài lâu, chắc chúng tôi sẽ tính đến chuyện nuôi đỉa đem bán. Mỗi kg đỉa giá từ 1,5 đến 2 triệu đồng, tội gì chúng tôi không làm. Đứng trước nguy cơ người dân sẽ ồ ạt tổ chức nuôi đỉa để cung cấp cho Trung Quốc, Hội Động vật học Việt Nam cho rằng đỉa là loài rất dễ sinh sôi nảy nở trong mọi điều kiện, trong khi đó tiêu diệt đỉa lại vô cùng khó khăn. Nếu người dân nuôi nhiều, không kiểm soát được, một lượng lớn đỉa tràn ra môi trường tự nhiên thì lúc đó hậu họa sẽ không thể tính hết được. Muốn tiêu hủy đỉa cần phải ngâm cồn rồi đốt thì đỉa mới chết. Đằng sau những vụ tận thu nông sản của thương lái Trung Quốc không chỉ có một mà là rất nhiều âm mưu khác nhau. Chúng đã đẩy người nông dân nghèo vào cuộc sống khốn cùng để trục lợi và để phá hoại nền nông nghiệp Việt Nam, phá hoại giá trị nông sản Việt Nam trên thị trường quốc tế. Đó là tội ác không thể tha thứ. Ngoài kia còn rất nhiều bà con nông dân nhẹ dạ, cả tin. Họ có thể trở thành con mồi béo bở của thương lái Trung Quốc bất cứ lúc nào. Hãy chia sẻ thông tin này đến nhiều người hơn nữa để người nông dân Việt nâng cao cảnh giác trước những lời nói ngon ngọt của gian thương bạn nhé. Cảm ơn bạn đã theo dõi đến hết video này. Bạn còn có thông tin nào khác về câu chuyện tận thu nông sản Việt của gian thương Trung Quốc không? Hãy bình luận xuống dưới để thêm nhiều người biết đến nó nhé. Và đừng quên ấn đăng ký kênh, bật nút chuông để nhận thông báo video mới nhất từ Nông nghiệp 4. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại!